Cuối năm rồi, con vẫn ở phương xa. Tết đã đến từng nhà trong xóm nhỏ. Mẹ đã nghe tiếng còi xe đâu đó đưa ai về. Nơi đầu ngõ trong đêm, tất nhiên rồi nỗi nhớ cứ dày thêm. Theo tháng năm bên thềm nhà mẹ đời, con đi lâu mẹ cha buồn phơi phơi, mong sao cho đầu năm mới con về. Viết trong thư con bảo rất nhớ quê, nhớ canh cua, nhớ cơm cà mẹ nấu, nhớ ao sâu, nhớ vườn cây bờ sậu. Nơi mẹ già cha tóc bạc đang trông, dẫu biết rằng con chim én đù lông rời tổ ấm đỡ nhọc nhằn cho mẹ, dẫu biết rằng con không còn thơ bé, nhưng xa rồi lòng mẹ vẫn lo âu. Chuyến đi này con ở đó quá lâu, bấm ngón tay từ đầu xuân sang hà, nhìn dòng người về quê đang hối hả. Mẹ ngỡ rằng con đã ở đâu đây, con chưa về, mẹ như lá xa cây. Bữa cơm chiều mâm cỗ đầy thịt ca, dưa hành muối dọn ra cùng giò chả. Vẫn đắng mồm vì đã trống chỗ nơi xa. Con ăn có được ngon ở quê nhà, bánh chưng còn nơi mẹ, cây đào thắm ngoài hiên chờ lặng lẽ. Dù đêm đông trời sẽ lạnh mưa rơi, Tết đến gần người tấp nập đi chơi, mẹ ngậm ngùi kìm lệ rơi khóe mắt.
nghĩ đến con mà nhớ thương quay quắt. Con lớn rồi, mẹ vẫn ngỡ còn thơ. Giá cuộc đời trôi như những giấc mơ, được gặp con từng giờ trong giấc mộng, nhưng không thể, mẹ cha đành trông ngóng, chờ tiếng xe. Tiếng gõ cửa con về, giật mình chăn chờ vẫn không anh. Tết đến rồi em cảm thấy vắng tanh, dù hàng xóm xung quanh đang nhộn nhịp, anh nơi xa về chỗ kịp. Đón giao thừa như dịp Tết năm qua, Tết đến rồi của người ta mình chưa phèn bởi chia xa hai ngả. Vì cuộc sống anh còn nơi biển cả, em biết rồi anh vất vả vì ai. Tết đến rồi nhưng cách trở chia hai, nỗi nhớ thương cứ nỗi dài anh nhỉ. Mình xa nhau nhưng gần trong suy nghĩ, khi đêm mộng mị cũng có nhau. Tết đến rồi mong anh được về mau, con phố nhỏ buồn rầu trông anh đâu.
ánh đèn khuya hắt hiu nơi đầu ngõ. Dù cô đơn vẫn vò vò đời chờ. Nhớ anh nhiều, em mang hết vào thơ, gửi tới anh từ bến bờ hạnh phúc, gửi tới anh qua từng trang Facebook. Khi xa đã xem anh chưa về, em cũng vẫn là em, là tất cả cho anh không dứt mẻ. Hãy yên tâm cùng đợi chờ anh. Mình sẽ đón tiễn sau, đang ở khắp
mọi nơi. Tôi về quê nhìn lũ trẻ đang chơi, diều vi vu trâu nằm trên vũng nước. Chẳng lạ gì nhưng giờ tôi ao ước, dạ như mình lùi lại được thời gian. Tôi về quê bao tình cảm chưa chan, thăm cậu mờ cô dì cùng chú bác, cô hàng xóm gần như đang thất lạc. Em lấy chồng nơi xứ khác thật xa. Tiếng ru con nghe à ơi thật rõ. Con ơi con ngủ cho ngoan, ngày mai khôn lớn dựng xây cuộc đời. À về quê nhưng mẹ đã đi xa, trong ngôi nhà chỉ còn cha ở lại. Mẹ đã đi và đã đi mãi mãi, nhà bây giờ trông trải lắm mẹ. Về quê khi qua nửa cuộc đời vẫn nghe cha những lời người dạy dỗ. Ở quê mình nhiều nơi nay như phố, tôi vẫn ngày xưa.
muốn về thời ngày xưa con bé. Chờ tôi đi ngược lại nhé thời gian. Dẹp trên đời hết suy nghĩ miên man, về xóm nhỏ nơi bình an ngày trước. Tôi muốn ôm những gì từng có được, tắm con sông dòng chảy nước trong. Dăm bảy đứa la lồi nhảy hò reo, chẳng còn biết quê nghèo hay không nữa. Có những khi thả diều quên cả bữa, để mẹ chờ bên bếp lửa sớm. Hỏi dồn không biết hắn đi mô, lòng thấp thòm ra vô không yên chỗ. Tôi muốn rời tuổi già nơi thành phố, về chơi khăm đành đạo hoàng hôn. Trong no cọ sẵn về, tôi sáng trăng lại mê trò đuổi bắt. Ôi tuổi thơ cùng cánh đồng bát ngát, mùa cắt về mùi ngào ngạt lũ. Trốn tìm bên đống rà đống rơm, cùng đôi lúc cãi nhau rồi hờn dỗi. Ôi tuổi thơ nương săn khoái nồng, trốn ngủ trưa trèo cây ổi cây sung. Vắng bóng nhau một chút đã đi lùng, lụy che làng tập trung cùng nói dăm. Tuổi thơ tôi vừa chăn trâu vừa học hồ, câu cá rô bắt cá lòng mẹ con.
nằm bên sông, ta được ngắm đàn cò xin chiền chiền cùng cho nghe bàn nhạc. Tôi muốn về thở ngày xưa, sống ở quê mộc mạc chẳng bón chén. Tuổi hồn nhiên chưa biết được trắng đen, giấc ngủ ngon bên đèn dầu